là hoạt động quan trọng trong ngày của trẻ mầm non, không chỉ cung cấp năng lượng mà còn là cơ hội để giáo dục kỹ năng sống cho trẻ. Chuyên đề đổi mới bữa ăn cho trẻ mầm non với hình thức ăn tập trung nhằm nâng cao chất lượng nuôi dưỡng và chăm sóc giáo dục trẻ một cách toàn diện. Trẻ học được cách tự phục vụ bản thân, tự lấy đồ ăn theo nhu cầu của trẻ. Đối với trẻ mầm non, thói quen tự phục vụ là một phần quan trọng trong quá trình chăm sóc và giáo dục trẻ, giúp trẻ phát triển tính tự lập ngay từ khi còn nhỏ. Điều này không chỉ hỗ trợ cho sự phát triển của cá nhân trẻ, giúp trẻ cảm thấy mình có khả năng và giảm sự phụ thuộc vào người lớn. Trẻ tự tin hơn, hứng thú hơn và cảm thấy mình lớn hơn khi tự mình dọn bàn ăn, tự lấy đồ ăn, tự ăn hết suất và biết dọn dẹp sau khi ăn xong, mà còn giảm bớt gánh nặng cho giáo viên và phụ huynh.